Mà thật vậy, phản ứng của NATO từ tháng đến giờ cứ như đám ruộng chờ mưa. Nước thì đục, cá thì quẩy, nhưng không ai dám nhảy xuống bắt. Ba Lan, Romania, Estonia, ba nước nằm sát nách Nga, đều than phiền báo động họp khẩn, nhưng không ai dám nổ súng trực tiếp vào lãnh thổ Nga. Họ biết, chỉ cần một quả tên lửa bay lạc qua biên giới, thì chiến tranh thế giới thứ ba có thể ló đầu. Thế nên, thay vì đánh, NATO chọn cách bắn tin. Các quan chức quốc phòng thì tuyên bố chúng tôi sẽ bảo vệ từng tấc đất của liên minh. Còn Mỹ thì gửi thêm vài khẩu Patriot, như gửi mấy cái nón lá chống mưa trong cơn bão. Nhưng đằng sau đó, Nga đang cười thầm. Họ đâu cần thắng ngay. Chỉ cần gieo vào đầu dân châu Âu cảm giác rằng trời không còn yên, radar không còn tin cậy là đã đạt được mục tiêu. Người Nga giỏi trò này lắm. Họ thường dùng chiến tranh tâm lý để làm đối phương rối não trước khi rối tay. UAV chính là đàn muỗi của chiến tranh tâm lý. Nhỏ, rẻ, bay dai, khiến NATO mất ngủ mà không có ai để đánh. Nếu để ý kỹ, bà con sẽ thấy từ đầu 2024, Nga đã thay đổi chiến thuật. Họ không ồn ào đòi chiếm thêm đất như trước, mà chuyển qua làm mọi đối thủ, từ Ukraine cho tới châu Âu. Giống như người nông dân không cần đánh cá liền, chỉ cần quậy bùn cho cá mệt, rồi lát xuống lưới cũng dễ hơn. Mỗi chiếc UAV lọt vào trời Ba Lan hay Romania là một cú thử tim của NATO. Nga muốn xem phản ứng ra sao, có mạnh không, có đoàn kết không, và cái họ thấy là sự chia rẽ. Pháp và Đức thì muốn giữ hòa khí, trong khi Ba Lan và Estonia lại hô đánh trả. Còn Mỹ thì đang mãi nhìn sang Trung Đông, nơi Iran và Israel liên tục xô đẩy, còn giá dầu thì nhảy múa như lửa trên mặt nước. Cái thời điểm Nga chọn để trêu NATO, ngay khi Mỹ đang dính líu ở Gaza, Iran, thật sự không phải ngẫu nhiên. Đó là chiến thuật nước đục thả câu cổ điển của người Nga. Khi ao nhà người ta đang quỵ, thả thêm ít buồn nữa, có chừng cá trôi qua ao mình. Đang ngoài lửa cũng mất công. Để hiểu rõ hơn, ta phải nhớ lại vụ tên lửa lạc vào Ba Lan hồi năm 2022. Khi ấy, một quả đạn được cho là của Ukraine rơi vào làng Revrodau, giết chết 2 dân thường. Cả thế giới nín thở tưởng sắp toang, nhưng rồi mọi chuyện chim phu. Nga học rất nhanh bài đó. Giờ họ hiểu, chỉ cần tạo vài vụ lơ lửng không ai chết, không ai dám đổ lỗi, là có thể khiến NATO tốn sức đối phó, tốn tiền phòng thủ, tốn uy tín chính trị. Thế nên, UAV Nga bây giờ không chỉ bay để đánh, mà bay để tạo hiệu ứng. Mỗi khi radar NATO hú còi,